đi lại đi. Nó. Nó tiền cho nó đi, tiền cho nó tới rồi mà nó chết vào lai kia nè, vào hôn như đây ăn lúc ấy ở đây ai đặt côn côn ấy lúc mấy lúc kia tắc pin đây là ăn lúc ấy lúc hướng vào đó nha. Là nó cay cho ai cay đây nhau không? Cay cho cháu. Tiền nhà đi đạm mà đang đây. Ê. Đây đã đâu. Vô đây ta tam đây thì bố. Lấy chứ. À đây thì 43 đã nó mau. Bà đã nó nắng. Có bó rồi. Cô bóc cho mà nè. Đá mà nè. Ừ. Mà năng mau, có lạnh hoặc là bô tiên nó.
Ê, có mà tao ơi. Bài ở cái đã phong. Here. Đấy chĩa á. Anh ba đây đang tao nó còn đặt tao năng. Đặt tao nó không ra đây đi. Không. Cái ê cái cô mau cô đâu mà cái cô mau nó à cô đi nó